Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và hôm nay Khoai đã dọn xong hành lý. Nhưng mà có điều là mới sáng sớm ngủ dậy là mưa tầm tã rồi, mưa tới bây giờ vẫn chưa hết. Khoai cũng không bất ngờ lắm, tại vì chỗ này được mệnh danh là nơi có lượng mưa nhiều nhất nhì thế giới mà. Giờ sẽ cùng nhau đi xuống dưới ăn sáng nha. Chị chủ nhà ngày hôm nay nói với Khoai á, là chị đã tập nấu phở, tại vì chị biết Khoai là người Việt Nam á. Sáng sớm vừa mới mở điện thoại ra là Khoai thấy chị nhắn rồi. Chào buổi sáng, 10 giờ sáng nay là giờ ăn sáng nha. Tôi có nấu phở, món ăn Việt Nam. Trời, đầu thấy dễ thương lắm mọi người. Ở đây người ta vẫn xài cái chìa khóa kiểu truyền thống hồi xưa. Như đây nhận ra. Giờ mình sẽ đi xuống dưới ăn sáng nha mọi người. Khoai không nghĩ là chị chủ nhà chị nấu phở luôn á. Morning. Hi. Hi, I need four. Yes. Four. Yes. Yeah, it's done. Thank you. But Can- you just wait for a minute, yeah? Can I use my camera? Okay. Thank you so much. Oh, ở trong đây là bếp của chị này. That one is for the guests upstairs, because they are extra four. You eat pork and meat, or pork and chicken also? Yeah? Yeah, yes. I make it four. Phở. Four. Ah. How you know the way to make phở? I look in the Google. Ah. Wow. So surprised. Thank you so much. Only it's not rice noodle, it is other noodle. Yeah. Căn nhà của chị này á nhìn dễ thương lắm, có nhiều cây xanh, xong rồi có một khoảng sân nhỏ. Xong rồi ở phía bên đây là cái khu nhà bếp, ở trên lầu á là có 2 cái căn cho thuê. Và Khoai ở ngay lầu 1 á. Chỉ hơi bất tiện á là do cái cầu thang này nè, mình đinh hành lý lên xuống nó sẽ hơi khó một chút. Mưa dữ quá trời mưa, tới sáng giờ vẫn còn mưa. Còn ở đây là bếp của chị. Nguyên cái khu bên đó là bếp, cả gia đình nấu ăn và ăn uống ở đây luôn. Và cái đây là cái nhà ăn. Thì có 4 cái bàn nhỏ, 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái. Có cái ghế màu xanh kiểu nhạt nhạt dễ thương không? Cái kiểu ghế cũng lạ nữa. Xong rồi chị có một cái tủ. Rồi bày trí mấy cái đồ nhỏ nhỏ, mấy cái gốm sứ, mấy cái đồ, cái đôi giày truyền thống của người Hà Lan nè. Nhìn dễ thương quá. Xong rồi trong đây thì một cái cánh cửa, 2 cánh. Beautiful. Thank you so much. Wow. I hope it, yeah, let me do it. This is phở homestay. I hope it's good. Oh, it looks so good. Thank you so much. Đây mọi người, chị học cách nấu phở trên mạng. Xong rồi chị Some chili Yeah. garlic sauce, yeah? Thank you so much. Hey. I hope this is good. Ủa, dễ thương. Mọi người thấy phở ở trong đây thì Khoai thấy là dễ thương lắm. Cái này không phải là bánh phở mà chị nói là ở đây không có tìm được bánh phở nên chị xài một cái gọi loại bún gạo. Xong rồi nước phở thì mọi người thấy là chị cũng hầm, chắc là hầm xương đó mọi người. Xong rồi có hành lá, nhiều hành lá. Cái này là gì vậy ta, lạ quá ha. À, đậu que, xong rồi cà rốt nữa. Rồi ở phía dưới để Khoai trộn lên nha. Ở phía dưới là có nhiều thịt heo. Đây. Xong rồi có bắp cải nữa. Nói chung là một cái món giống như là một cái món bún với lại nước hầm từ thịt và rau củ. Rồi chị để trong một cái dĩa. Ê, cái dĩa này màu xanh trùng màu với lại cái khu bếp ghê. Nóng hổi một xíu nước lèo. Yeah, it's good. Yeah. Wow. Cái này giống như là cái canh hầm của Việt Nam mình á. Tại vì thịt heo khi mà mình hầm lên á có cái mùi rất đặc trưng, xong mình đem hành lá vô. Xong rồi cái có thêm bắp cải, cà rốt. Y chang cái súp mà mình hay ăn cơm hàng ngày. Hương vị rất là Việt Nam, rất là nhẹ nhàng. Thịt heo thì béo thơm, thêm bún tiêu nữa mọi người. Rồi chị chủ nhà này chị thiệt dễ thương thiệt luôn á, lâu lắm rồi.
Mình mới có cảm giác là một cái chị chủ nhà mà để ý tới quốc tịch của khách, xong rồi đi nấu đồ ăn của quê nhà cho khách tới ăn nữa chứ. Chị rất chu đáo nha. Chị tìm hiểu thấy phở người ta ăn với tương ớt đồ đó, chị có chuẩn bị cho khoai. Similar flavor in Vietnam. Yeah. It's so good. Thank you. Nội cái công mà đi mua bún riêng nè, xong rồi đi mua thêm hành lá. Ở đây khoai thấy người ta ít khi ăn hành lá lắm, thường ăn hành tím chứ hành lá ở trong mấy món ăn này. Nên là thành ra là khoai nghĩ là sáng chị phải đi chợ xong rồi mua mấy cái nguyên liệu này riêng, xong rồi nấu riêng cho khoai. Tại vì mấy cái khách khác người ta ăn trứng thì người ta đâu có ăn phở giống như khoai đâu. Chị nấu đúng 2 tô cho khoai với su thôi. Mình thấy chị quá nhiệt tình và quá hiếu khách luôn. Bỏ xíu tương ớt vô. Trời cay quá. Người ta lên men tự nhiên nên nó sẽ cay nồng và nó có vị chua chua nhẹ. Cũng rất là gần giống với là tương ớt ăn phở ở ngoài Bắc ở Việt Nam mình, hoặc là tương ớt Mường Khương ở trên vùng cao á. Cho nên nó là nếu mà mọi người có qua đây du lịch thì nhớ mua tương ớt hoặc là mua mấy cái loại ớt ngâm về làm quà nha. Thì đó là một đặc sản ở đây. Sau khi mà khoai ăn xong cái phở nhà làm của chị á, thì chị nói là có muốn ăn nữa không? Chỉ còn nhiều lắm. Nên là chị mới lấy cái dĩa của khoai với su kèm vô, chị múc lại 2 cái dĩa đầy. Vậy là bữa sáng ngày hôm nay của khoai quá no nê rồi. Ăn xong 2 tô phở của chị, khoai bắt đầu rinh vali, rinh hành lý, bỏ vô cốp xe rồi mình rời đi mọi người. Mình trả phòng thì chị với lại chồng chị đứng ra ngoài cổng để mà tiễn khoai nữa. Ôi trời mưa mà chị đứng chỉ mình lùi xe vậy? Trời, chị nhiệt tình thiệt luôn á. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much. Dạ. Trời ơi. Giờ thì chúng ta sẽ chào tạm biệt thành phố Ceylon. Thực ra là khoai có rất nhiều kế hoạch ở đây, ví dụ như đi chợ trời nè, hoặc là ăn những cái quán ăn truyền thống địa phương, hoặc là đi dạo thành phố. Nhưng mà khi mà tới đây thì mọi thứ nó đều bể kế hoạch hết. Mưa liên tục rỉ rả từ sáng cho tới trưa, xong rồi chiều tối thì đường xá kẹt xe. Nếu mà đi ra đường mất mấy tiếng đồng hồ kẹt xe ngoài đường. Thành ra là kế hoạch bị bể, nên là khoai cũng không có nhiều hoạt động gì ở Ceylon hết. Hôm nay coi như là một cái kỷ niệm đẹp ở Ceylon với là anh chị chủ nhà. Rồi mình rời khỏi đến đây thôi mọi người. Rời khỏi thành phố Ceylon mình sẽ đi lên trên cao hơn. Ceylon là cao khoảng 1.500m so với mực nước biển. Thì cái nơi mà mình sắp tới đây sẽ cao khoảng 1.800-1.900m so với mực nước biển. Chỗ đó sẽ có những cái view xuống những cái hẻm vực này, hoặc là những cái nơi mà mình có thể nhìn thấy những cái con thác khổng lồ. Nhà ở đây mọi người, khoai thấy người ta xây xong, người ta chừa mấy cái thép chờ ở trên sân thượng. Hầu như là nhà nào khoai cũng thấy hết á, 10 nhà là hết 7-8 nhà rồi đó. Hầu như nhà nào cũng chừa mấy cái thép chờ ở trên sân thượng hết. Đây cũng vậy, nhà bên đây cũng vậy nè, nhà nào cũng chừa hết á. Khoai nghĩ là mục đích là ở dưới tầng trệt trước, rồi sau này có nhu cầu thì người ta sẽ xây lên tầng sau, nên là người ta phải để thép chờ kia nữa kìa. Nhưng mà để vậy là mưa gió vậy rồi nó oxy quá rồi nó sét rồi nó mục hết rồi sao ta, thì mấy cái sắt thép đó nó cũng đâu còn tốt để mà chịu lực nữa. Mà khoai nghĩ là chắc là do mọi người ở đây sẽ xây trước cái một tầng, xong rồi nhu cầu ở chưa có nhiều nên là để dành thép chờ vậy để sau này mình lên lầu xây thêm sau. Xa xa phía trước mặt mọi người có thấy bà con cô bác ở đây cầm dù đi lễ nhà thờ quá chừng không? Khác với hoàn toàn với phần còn lại những khu đồng bằng ở Ấn Độ là người ta theo đạo Hindu, thì ở đây bà con theo đạo Kitô giáo nhiều. Thành ra là làng xã thị trấn mình đều nhìn thấy nhà thờ xuất hiện. Đối mọi người vì sao ở đây lại khác hoàn toàn? Bà con chủ yếu sẽ theo đạo Thiên Chúa Kitô chứ không theo đạo Hindu. Khi mà khoai tìm hiểu thì khoai biết được là cái vùng đất này
chủ yếu là người dân Khasi bản địa sinh sống và rất nhiều những cái bà con dân tộc thiểu số khác cùng nhau sống nữa. Và ở đây người ta không có chịu cái sự ràng buộc về giai cấp mạnh giống như là bà con người Ấn Độ ở đồng bằng. Như Ấn Độ mà mình hay coi phim hay là đọc sách báo á, thì người ta phân chia giai cấp rất là khắc nghiệt. Và người dân nếu mà bị sinh ra ở tầng lớp thấp á, thì người ta cũng không có ý chí và cũng không có nhiều quyền lợi so với những cái giai cấp cao hơn. Còn ở khu Meghalaya này á, thì truyền thống hồi xưa là những ngôi làng, những cái bộ tộc, bộ lạc thì người ta sẽ có một cái người đứng đầu. Và người đứng đầu đó sẽ xem những người trong làng bằng như nhau, không có phải phân biệt giai cấp, tầng lớp xã hội. Nên là cuộc sống người ta có thể coi như là bình đẳng hơn so với phần còn lại của Ấn Độ. Và trong văn hóa của người dân bản địa ở đây, người ta cũng hay thờ một cái vị thần, một cái đấng tối cao. Điều này cũng có nét tương đồng với việc thờ Thiên Chúa trong đạo Kitô. Đó cũng là một phần lý do mà Kitô giáo dễ dàng tiếp cận với bà con ở đây hơn. Từ cuối thế kỷ 19 thì rất nhiều nhà truyền đạo đến từ phương Tây đến vùng đất này và giúp cho Kitô giáo tỷ lệ người dân theo đạo càng ngày càng tăng lên, cho tới hiện tại là khoảng 90 mấy % luôn. Cái số liệu này tương đối thôi nha. Còn đạo Hindu, đạo chính của người dân Ấn Độ thì chỉ chiếm khoảng đâu đó trên dưới 10% ở nơi này thôi. Và từ khác biệt về dân tộc, khác biệt về địa hình, khác biệt về tôn giáo dẫn đến nơi đây trở nên rất đặc biệt trong văn hóa chung của Ấn Độ. Càng ngày thì sương mù càng nhiều. Và dù mà mưa gió vậy nhưng mà Khoai thấy khách du lịch đi cũng nhiều lắm nha. Xe hơi nè, xong rồi xe máy đi ngược lại nhiều lắm. Là mấy cái khách này là người ta đi tham quan cái hẻm vực xong ta quay ra. Trời ơi, mà sương mù như vậy làm sao mà nhìn thấy được cái hẻm vực ta? Vì là mưa gió quá nhiều cho nên là Khoai đang có một kế hoạch trong đầu. Khoai dự định là mình sẽ mướn một căn nhà, một cái căn phòng gần cái hẻm vực mà mình đang đi tới nè. Rồi mình ở đó 1-2 đêm để khi mà tạnh mưa, khi mà trời trong trong mình nhìn được hẻm vực rồi mình mới rời đi mọi người. Chứ đã lỡ, ôi sương mù trắng xóa luôn rồi. Không thấy đường luôn Không thấy đường đi luôn rồi. Mọi người thấy thì vẫn có rất nhiều xe hơi chạy ngược ra. Là những cái xe này người ta đã đi tham quan cái hẻm vực xong ta chạy ra. Mà Khoai nghĩ là đảm bảo mấy chiếc xe này cũng không ngắm được gì đâu. Ở đây nè, đây là chỗ giữ xe của cái khu hẻm vực nè. Mà giờ có giữ nè, anh nghĩ là cứ đi thẳng đi Su ơi. Không có vô. We go to the homestay. We go to the homestay. Sarah. Ở đây là người ta không có cho xe mình đi qua khỏi cái khu này mọi người. Tại chỗ này là cái chỗ bãi giữ xe của cái hẻm vực. Cho nên là Khoai đưa cái địa chỉ khách sạn cho mấy ảnh thì mấy ảnh đồng ý để Khoai đi qua khỏi nơi này. Có bắp nướng nè. Có không? Vậy hơi chiều chiều mình đi ra đây mình cũng đỡ đói. Dù sao thì cái homestay đó nó cũng nằm gần cái khu du lịch thì cũng có bán đồ ăn thức uống. Sarah Homestay. We go to Sarah Homestay. Sarah Homestay. The hotel. Homestay. Yes. Nó không có để tên. Sarah Homestay. Ủa, đi được không vậy trời? Anh nghĩ chắc được á, ở trong đó có chỗ giữ xe mà. Nhưng mà ý là cái đường nè. Ở đây có một cái khu bán đồ ăn mọi người. Và bà con người bản địa, ui bắp nướng. Sao mà mọi người bán mấy cây lai nữa. Mì gói. Nói chung là chủ yếu là bán cho khách du lịch. Cái homestay của Khoai ở là ở sâu trong đây, cho nên là khi mà mình đi vô mình phải đi qua cái khu này nó cũng hơi bất tiện, nhiều khách du lịch quá. Càng đi vô thì thấy đường càng ngày càng nhỏ, nhưng mà lỡ phóng lao phải theo lao mọi người. Giờ mình cũng không thể nào quay đầu xe hoặc là chạy lùi ra được. Tại vì đường nhỏ mà đông người quá, mà sương khói mịt mù nữa. Cũng một phần là do ở trong cái căn mà homestay mà Khoai ở đó, người ta ghi là có bãi đậu xe trước sân nhà. Nên là quý khách cứ đi thẳng vô trong là sẽ đậu được xe. Thì mình nghĩ là
vậy mình phải đi thẳng vô luôn đây để mình đậu xe. Chứ cái bãi giữ xe cho khách du lịch kia, Khoai nghĩ chắc người ta đậu trong ngày thôi. Bằng hai cái niềm tin đó mà Khoai quyết định là mình đi thẳng vô, với lại mấy anh bảo vệ anh cũng cho vô. Rồi xong khi mà Khoai đi vô trong này, Khoai cũng thấy có xe hơi người ta đậu ở trong sân nhà bên tay phải nè. Đó, bên tay trái cũng có xe hơi luôn. Nên là mình nghĩ là cái đường này chắc là xe hơi cũng thường xuyên ra vô. Chỉ có điều là người ta quy hoạch cái khu mà dành cho khách du lịch với lại bán đồ ăn cho khách du lịch á, nó chiếm hết trơn lòng đường là mình không chạy vô được. Chắc đâu đây rồi đó. Cái homestay người ta nói có một cái bãi đậu xe à. Trời, có bắp nướng nhìn ngon quá. Để mở bản đồ anh thấy. Ở đây người ta bán bắp cải nè mọi người, bán khoai tây, mấy cái nông sản địa phương, củ cải, mấy cây bông cây lan. Dính mấy chỗ. Không sao đâu. Được em. Sorry. Thank you so much. Yeah, thank you. Trời, nó sạt xuống nè. Ủa sao đông dữ hả? Vậy sao đi ta? Thử thách quá vậy. Ây da. Nó còn chỗ. Anh nghĩ là lúc mà mình rời đi thì mình phải rời đi vào sáng sớm á. Bên đây còn hết chỗ rồi, đi thẳng ha. Hello. Trời ơi. Chỗ này là cái chỗ để đi vô cái view xuống hẻm vực này mọi người. Nên là đông bà con đang ngồi ở đây lắm, đang đứng ở ngoài này lắm. Bây giờ tới chưa ta, hay đậu ở đây đợi gọi bà? Đậu ở đâu vậy? Anh nghĩ là cái bãi đậu xe đâu trong đây nè, đó, cái cổng đó. Nhưng mà bây giờ phải gọi chủ nhà mới được. Chắc chết quá rồi, thấy ghê quá. Hay là quẹo trái ở đây xíu đi. Đây có chỗ trống nè. Hết đường rồi. Ừ. Chị chủ nhà chỉ vừa mới hủy đặt phòng của Khoai mọi người ơi. Thường thì đặt ở trên mấy cái ứng dụng thuê homestay này nè thì chủ nhà sẽ xác nhận, nhưng mà thường thì người ta sẽ xác nhận cho mình. Nhưng mà tự nhiên khi mà mình vô tới đây, cái chị chủ nhà nói là phòng vừa mới được đặt bởi ngoại tuyến là một cái khách trực tiếp bên ngoài rồi, cho nên là chị bắt buộc phải hủy cái đặt phòng của Khoai trên app. Thành ra là bây giờ Khoai thành kẻ không nhà rồi. Sao chị không báo cho mình sớm hơn để mình không phải đi vô trong này, mình đi qua một cái đoạn đường dài, đông thì đông khách du lịch và cái đường nhỏ nữa. Cuối cùng tới trước nhà thì chị kêu là xin lỗi bạn, mình phải hủy đặt phòng online của bạn vì đã có khách đặt trực tiếp vừa xong. Sương mù mới tan nè anh. Nữa hả? Tự nhiên trong là nè. Ồ, hay là bây giờ mình đậu xe đây cái mình đi qua kia mình ngắm cảnh, nhiều khi thấy được á. Wow. Hôm nay mình đi du lịch đúng thời điểm quá. Khung cảnh thật là lãng mạn nên thơ. Mây trôi lững lờ. Giờ sao ta? Khoai nghĩ là kế hoạch ngắm cái hẻm vực ngày hôm nay đã bị phá sản rồi. Tại vì giờ Khoai đứng đây mà Khoai nhìn mấy người phía trước Khoai cách tầm 50 mét rồi không nhìn rõ mà. Sao nhìn ra hẻm vực được? Nên là chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn bắp nướng với lại mấy cái món ăn ở đây cho đỡ đói, rồi tính tiếp mọi người. Chỗ này là chỗ bán vé để đi vô ngắm cảnh này. Thường mấy cái quầy này thì cũng đơn giản thôi mọi người, sẽ có trứng nè, mì gói nè, mấy cái snack nè, đồ ăn vặt nè, nước ngọt với lại bắp nướng thôi, không có nhiều lựa chọn. Bạn sẽ hâm lại cái bắp cho nó nóng hơn.
Gập lại. Nhìn hình dáng bên ngoài Khoai đoán là cái bắp này sẽ hơi già và hơi cứng, tại vì khi mà người ta nướng nó nổ bông lên giống như là cái bắp rang luôn. Nhưng mà được cái là thơm nha. Xong rồi nhúng vô một cái lấy cái trái chanh đó nhúng vô trong cái muối mà là muối ớt của người dân Khasi trên này. Mọi người có thể nhìn kỹ nè, trời cái hột bắp nó bóng lưỡng à, nhưng mà hơi khét nha. Rồi Khoai sẽ cắn thử. Muối chua chua cay cay, nó bắp cứng lắm mọi người. Muối mặn lắm. Có chỗ người ta làm muối nhiều quá nên cắn vô nó mặn chát à, vừa mặn mà vừa chua. Cái vùng này thì người ta sẽ ít xài cái masala, muối người ta sẽ xài chủ yếu là muối ớt. Còn hồi xưa mà Khoai đi ở Mumbai hoặc là ở New Delhi á, người ta sẽ xài masala đã trộn vô trong cái muối ớt đó luôn. How much for momo? How much? Chicken. 60. Yes. One plate. Yes. Giống há cảo á, há cảo hấp á. Nó nổ banh hết trơn. Momo là món ăn quen thuộc của người dân Ấn Độ, hoặc là mọi người đi Bhutan, đi Pakistan hoặc là đi Nepal cũng sẽ thấy mọi người bán momo nhiều. Chan thêm tương ớt ở trong. Vậy là xong. Cụp lại. Lớp vỏ bột mì ở ngoài mọi người, xong rồi bao lấy cái nhân ở trong để Khoai banh nó ra. Cái này để sẵn nó bị hở nè. Đây là nhân thịt gà với lại hành tím thôi. Thịt gà, hành tím, tiêu, xong người ta bọc lại bằng một lớp bột. Ăn với lại tương ớt. Momo á sẽ giống như là gọi là gì? Há cảo hấp hoặc là hoành thánh hấp. Cái nhân này dễ ăn, thơm hành tím với tiêu. Bị cái là cái momo này hấp lâu quá cho nên cái vỏ nó bị dai với bị khô luôn rồi. Nó không còn cái kết cấu mềm mềm mướt mướt của cái momo mới hấp nữa. Trời trong mà mọi người, trong gieo à. Thấy được nguyên cái đồng cỏ phía xa luôn. Mây vừa mới tan mọi người, tự nhiên nhìn thấy cũng đẹp. Ồ, có cơ hội cho ngày hôm nay. Có thấy người ta còn có bán trái mắc kham mọi người. Sommerlang in Khasi language. Sommerlang. Thank you so much. Cụp lại. Mắc kham là một trong những đặc sản của bà con vùng cao ở Việt Nam mình. Hoặc là đợt Khoai đi Lào cũng thấy bà con hay lấy cái trái này đâm vô trong cái gỏi đu đủ của Lào hoặc là để ăn cũng lạ lắm. Cái trái này nó chua nhưng mà ăn vô một hồi cái lưỡi mình sẽ thành ngọt. Một bịch vậy có 20 rupee là khoảng 6.000 tiền Việt Nam à. Chua quá. Nó là chua mà vừa chát nữa. Nó có cái hột ở trong, hột xanh xanh. Sau cái vị chua đó, lưỡi mình sẽ động ra một cái vị ngọt. Nó lạ lắm luôn. Để dành hồi lên xe đói hay là thèm cái gì đó chua chua sẽ ăn. Ở đây cũng có một cái nhà người ta đang xây nè, giống như homestay á, cái kiểu nhà truyền thống mà Khoai thấy ở đây hay xây. Phía trên mái nhà vẫn chừa mấy cái cây thép chờ để dành mai mốt nâng cấp lên lầu tiếp theo. Nhìn tươi quá ha. Ở đây mấy chú này còn đem mấy cây lan rừng ra bán nữa nè. Ai mà thích lan thì tới đây là đúng bài luôn. I'm from Vietnam. Vietnam. Yes. You know Vietnam where? Yeah. Oh, thank. Vietnam. Yes. How much for one piece? 30. Chỉ có 10.000, 9.000 đồng một bắp cải thôi mọi người. Bắp cải ở đây á, người dân trồng còn tươi rói à, mọi người nhìn cái gốc nè, người ta mới cắt luôn. Sau người ta đem ra bán còn nguyên cái lớp lá bên ngoài. Dạ.
Like it. Yes. Lấy cọng dây cột để cho nó địa phương mọi người. Kệ để cho chú cứ lựa giùm mình thôi, bắp nào cũng được. Yes. Tại bắp cải nó cũng tươi sẵn rồi. Good. Yes, yes. Chú nói là lột bớt cái vỏ ngoài đi. Rồi, dập bắp cải của em rồi anh ơi. Yes. Gập lại. 20. Chứ nói nhiều. 20. Chỉ có 20 thôi. Gập lại. Ủa sao nãy bán cái 30? Mấy người kia nói 30. Hơn phức cái mùi rau tươi. Sau khi mà khoai mua xong thì mọi người thấy cái quầy bắp cải của chú đông quá trời luôn. Hai lứa. No, I'm from Vietnam. Vietnam. Yes. Yeah, very nice place, beautiful place. Yeah, thank you so much. We have here your how long you here? Just 1 week. Okay. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you so much. From Vietnam? Yes, I'm from Vietnam. Easter years we visited Vietnam. Wow. It was nice. Thank you so Ho Chi Minh much. City. Ho Chi Minh City? Yeah. Yeah. Ho Chi Minh, Da Nang, Da Nang. Halong Bay, we have visited all. Very cities. nice, Wow. nice to meet you. Nice to meet you too. Bye bye. Namaste. Ở chiếc khóm này nó có một đứa con nó lòi ra. Nó chuẩn bị mọc thành một cái cây mới. Nhưng rất tiếc nó đã bị cắt ra khỏi cành. Không biết ngọt không mà sao thấy nó màu trắng dữ ta. Chua ngọt ngọt, không chua lắm. Nhiều nước đậm đà. Ngon mọi người. Khớp lên. Rồi đi thôi. Chắc là cũng không còn gì. Trời lại trong trở lại rồi kìa. Khoảnh khắc trong nó chỉ chiếm đâu đó khoảng tầm 1 phút rồi nó sẽ bắt đầu sương mù trở lại. Hay đi vô đó coi thử ha. Rồi. Nhưng mà vẫn đông khách lắm nha. Ở trong đó người ta đi nhiều lắm. Có mấy cái xích đu cái kiểu để chơi, rồi có một con đường để ngắm cảnh xuống cái hẻm vực. Chỉ cái điều là cái hẻm đó nó không có được xuất hiện sau cái màn mây để mọi người nhìn thôi. Nên là Khoai nghĩ là Khoai sẽ rời khỏi nơi đây đi kiếm một cái khách sạn nào đó để mà ở và mình tiếp tục cuộc hành trình của mình. Hẹn cái chỗ mà hẻm vực này một ngày gần nhất. Khoai sẽ để mấy cái hình ảnh hẻm vực đẹp thì đẹp ở đây để bà con cô bác mình coi chung với Khoai cho đỡ tiếc nha. Không sao, coi như là có lý do để một ngày nào đó mình quay trở lại đây. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau từ độ cao 1.800m sẽ chuyển xuống độ cao 1.500m. Mình sẽ đến một cái khu vực được gọi là mưa nhiều hơn nữa. Tại người ta nói nguyên cái cao nguyên này chỗ nào cũng nhiều mưa hết, nhưng mà cái chỗ mình sắp tới đây là mưa nhiều nhất luôn. Tự nhiên cái Khoai thấy run chân rồi mọi người. Ngày hôm nay quá nhiều mưa để cho mình cảm thấy hơi trùng chân khi mà đi du lịch ở nơi này. Khung cảnh phía trước làm cho Khoai nhớ Hà Giang. Mấy cái núi đá nè, xong rồi mùa mưa cỏ cây nó cũng xanh tốt, nó phủ một màu xanh xanh rêu rêu, rồi đá màu đen xen lẫn. Rồi mấy cây thông, mấy cây sa mộc cũng mọc xen lẫn, giống như khung cảnh mà mình đi Hà Giang hoặc là đi mấy cái vùng cao ở Đông Bắc Tây Bắc hay nhìn thấy. Rồi mấy cái cung đường đèo nữa. Trời. Nhưng mà Khoai phát hiện ra một điều nha. Dù mưa gió cỡ nào thì bà con người dân Ấn Độ vẫn cứ đi du lịch.
dọc mấy cái địa điểm mà ngắm cảnh nè, hoặc là những cái cung đường đẹp, thì người dân vẫn đem dù ra ngồi bán bắp nướng, ngồi bán trứng luộc. Rồi khách du lịch thì người ta vẫn cứ đi, mưa thì mưa, sương mù thì sương mù, dù không nhìn thấy gì hết, nhưng mà tinh thần chụp hình để mà làm kỷ niệm rất cao. Nên là mình đi về mình cũng không cảm thấy cô đơn lắm, mình vẫn cảm thấy có rất nhiều người đang cùng đi du lịch chung với mình. Mấy em học sinh đi học về mọi người. Giống đi vô xứ sở thần tiên quá. Trời ơi, mờ mờ ảo ảo luôn. Tới đoạn này là coi như là Khoai gần tới cái nhà mà Khoai ở mấy ngày tới rồi. Cái anh mà đang chạy chiếc xe máy phía trước á, anh đang dẫn đường cho Khoai tới nhà, tại Khoai không biết đường chạy nữa rồi. Địa chỉ trên Google Maps cũng không có để chính xác. Giờ thì mình rượt theo ảnh, nhưng mà cũng phải ráng rượt nhanh, tại vì chỉ cần cách khoảng tầm 50 mét là ảnh trong sương mờ ảo hết thấy ảnh đâu. Sợ lạc mọi người, lạc một cái nữa phải gọi điện kiếm nữa. Cách khoảng tầm xíu là mọi người thấy không, ảnh lạc liền ở trong màn sương liền, không có nhìn thấy ảnh nữa. Không biết, anh mất tiêu rồi. Cứ đi thẳng này, nãy giờ có con đường mà. Ủa, để đi đây, đúng rồi à. Này kìa kìa. Chỉ cần sơ sẩy một chút là lạc mất nhau liền. Tới đây sao anh đậu xe đó. Sao mà ở chỗ gì mà sương mù nhân kính vậy trời. Sao hay nó xình lầy sao số? Không có đất Đã. Nguyên cái khu này mọi người cũng không có nhiều nhà cho thuê, thì Khoai kiếm được đúng một cái nhà này và một hai cái nhà nữa, mà mấy cái nhà kia nó xấu hơn, nên là Khoai quyết định là ghé thuê ở nhà này. Nhà này là người ta để giá là 600-700 ngàn đêm mà. Và nó cũng nằm giữa cái khu dân cư cũng đông đúc. Nhìn nhà ở ngoài nhỏ nhỏ vậy, chứ mà vô trong thì Khoai thấy cũng bự lắm. Cũng có bếp nè, cũng có 2 phòng ngủ lận nha. Thì cũng được. Ồ, tới 2 phòng ngủ hả? Yeah, thank you. Và theo kế hoạch của Khoai sẽ ở lại đây cỡ 2-3 đêm để mà mình tham quan mấy cái địa điểm du lịch nổi tiếng xung quanh đây. Nhưng mà Khoai tính không bao giờ bằng ông trời tính hết mọi người. Nên là ở đây 2-3 ngày, thì 2-3 ngày đó đều mưa lớn và sương mù trắng xóa. Đây là sáng ngày hôm sau. Toàn sương mù, làm sao đi du lịch được đây? Vậy nên Khoai quyết định là ngủ một giấc, sáng ngày hôm sau tính tiếp. Và đây là ngày thứ 3 ở đây, vẫn là sương mù và mưa. Nhưng mà nguyên ngày hôm qua là Khoai đã ở nhà ngủ rồi, cho nên là Khoai quyết định là hôm nay mình phải ra đường thôi. Mình lên xe để mà mình cùng nhau đi ra ngoài chợ mua một số thứ và đi kiếm gì đó để ăn mọi người.
Ở nhà chán quá chừng chán rồi. Khoai phải đem mấy cái ba lô thiết bị, máy ảnh, máy tính của Khoai để lên xe. Tại vì để ở nhà cũng không an tâm lắm. Mà xung quanh khu này, cái mùa này Khoai nghĩ là mưa suốt vậy á, cũng không ai ra đường. Mà khách du lịch cũng không có đông, người ta cũng không ra đường luôn. Nên là hàng quán này nọ cũng đóng cửa hết trơn hết trọi. Đi ngoài đường thấy vắng teo, xong rồi ánh sáng mập mờ giống như mình đang đi vô trong một cái thế giới cổ tích vậy mọi người. Khoai đang đi ra chợ để mua máy sấy tóc và mua một đôi dép mọi người. Vì giày của Khoai hôm qua bị mưa ướt bị nhẹp rồi, mà không có giày thì không thể nào mang được. Nói chung là đi qua bên đây gặp mấy ngày trời mưa như vậy, cảm giác rất là buồn và nhớ Việt Nam luôn á. Có cửa vậy? Có mở. Rồi đậu xe đâu ta? Sorry. Hello. Where can I park my car? Parking. What? Parking, yes. Parking? Yes. Why? It's No, today is closed. closed. Yes. Yes, thank you. And let me see. Yeah, complete. Yeah, complete. Rồi anh đóng cửa rồi. Trời ơi. Quán ăn này hôm nay chắc là do mưa quá nên người ta cũng không có mở cửa, nên là Khoai qua cái quán cà phê bên cạnh để ăn. Thì quán cà phê mà nên người ta bán mấy cái món ăn nhanh thôi, ví dụ như burger, pizza hoặc là khoai tây chiên thôi. Tới khúc này chắc là bà con cô bác mình sẽ nói với Khoai là sao mà mưa gió vậy mà qua đây du lịch chi cho mệt. Tại vì thiệt tình là khi mà Khoai đi á thì cũng một cái xui xẻo nữa là tự nhiên có nguyên một cái vùng áp thấp, nên là cái chỗ này nó bắt đầu là nó mưa, mà người ta dự báo là mưa liên tiếp mấy tuần luôn. Nên là mình chịu thôi mọi người. Công nhận là không hổ danh là nơi mưa nhiều nhất gì thế giới. Nhưng mà trong cái rủi nó cũng có cái hên. Bạn là sẽ đồ hâm ăn lại ở quán cái này bắp lại cho ngon nó bất nóng ngờ hơn. mọi người. Cái pizza này theo kiểu là cái đế bánh làm sẵn á, nhưng mà người ta nướng nó giòn lắm. Với lại gia vị cũng dễ ăn so với người Việt Nam mình, cũng cho nhiều phô mai trên mặt nữa. Còn cái burger thì thay vì là cái miếng thịt bò bằm người ta nướng thì ở đây quán chiên lên, nên là ăn cũng hơi lạ, nhưng mà cũng dễ ăn luôn. Sau khi mà ăn xong á thì Khoai bắt đầu đi ra thị trấn để mà mua một vài món đặc biệt như hồi nãy Khoai có nói á. Vì trời cứ mưa suốt như vậy nên là chắc chắn là mình phải mua một cây dù để mà mình có thể vẫn đi du lịch được trong lúc trời mưa. Chứ mà đợi hết mưa chắc là phải 10 bữa nửa tháng nữa, lúc đó là về Việt Nam mất tiêu rồi. Sau khi mua dù xong thì Khoai bắt buộc phải mua một đôi dép. Lý do là mọi người nhìn vô cái chân Su nè, nó mang hai cái chiếc giày mà một chiếc đực chiếc cái. Tại vì dép hôm bữa bị mưa ướt, mà Khoai bị ướt một chiếc, Su bị ướt một chiếc, cuối cùng còn hai chiếc. Su phải mang đỡ, Khoai là mang đỡ đôi dép nhỏ đó. Nên giờ phải đi mua thêm đôi dép nữa. Đi lang thang một hồi thì cuối cùng cũng nhìn thấy được một cái tiệm chuyên bán dép nằm ở phía dưới tầng hầm. Chắc đây là cái tiệm lớn nhất của thị trấn rồi. Quyết định là thôi vô lựa mua luôn. Thì bước vô trong, đập vô mắt Khoai là một cái đôi dép nó bự. Rồi đầu tiên là Khoai mang vừa nha. Thứ hai nữa, nó sẽ ghi hai chữ Lucky là may mắn và chữ Happy là hạnh phúc. May mắn và hạnh phúc, hai cái Khoai đang thiếu trong cái mùa mưa này. Bởi vậy hốt liền luôn, cái đôi dép này dành cho mình là chắc chắn rồi. Nice. Ra trả tiền liền. Chị chủ quán chỉ còn bớt cho nữa. Tính ra đôi dép này rẻ mọi người, có 60-70 ngàn tiền Việt Nam à. Rồi để xử lý cái đôi giày bị ướt thì Khoai mua thêm cái máy sấy tóc nữa để mình sấy phụ đôi giày. Máy sấy tóc này cũng rẻ luôn, 700 cho cái máy sấy tóc nữa. Đó, lay quay vậy là xong một ngày nữa. Coi như ngày hôm nay dù trời mưa trời sương mù mà mình cũng mua được vài thứ, chứ là đi một vòng thị trấn. Giờ thì Khoai chạy về. Khung cảnh ở đây á lúc nào cũng mơ mộng mà nó cứ ma mị sao mọi người. Nhìn cái khung cảnh mấy cái cây cổ thụ hai bên nha, xong rồi sương xuống. Tự nhiên Khoai nghĩ là ai mà làm phim ma, phim cổ tích rồi đó, qua bên đây quay là đúng bối cảnh luôn. Nhưng mà người dân ở đây cũng kỳ lắm nha. Cứ chiều tối tối là Khoai thấy người ta thích ra đường ngồi. Mà đường này đường quốc lộ nhiều xe lắm, người ta cứ ngồi cặp đường quốc lộ này xong người ta chơi. Có mấy ông mấy ông ngồi ở trên mặt đường luôn. Sao người ta thích ra đường ngồi vậy trời? Nguy hiểm anh ơi. Trời, mấy anh đó ngồi ngoài đường luôn mọi người. Mà đường đông xe chứ không phải là ít xe nữa. Bây giờ là đâu đó khoảng tầm 5-6 giờ chiều thì Khoai thấy tầm giờ này á, là mây tan dần. Nhưng mà cỡ tối xuống 7-8 giờ tối thì sương mù lại xuống trở lại. Bà con cô bác mình đoán thử coi,
vào ngày mai là trời sẽ nắng hay là trời sẽ mưa hay là trời sẽ sương mù tiếp. Đợi Khoai sấy xong đôi giày này rồi mình cùng nhau ngủ giấc, rồi mình tỉnh dậy là biết ngày mai ra sao liền nha. Và sáng ngày hôm sau một lần nữa. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và hôm nay là một ngày rất may mắn của Khoai vì chúng ta đã không còn mây mù phía trước nhà nữa. Sáng nay thì khi mà mở mắt dậy là điều đầu tiên Khoai kéo cái rèm ra là Khoai thấy mình đã nhìn thấy được cái nhà phía bên kia, có nghĩa là hôm nay đỡ sương mù hơn và mưa cũng ít hơn, mới lâm râm hay cũng ướt sân nhưng mà không có tới nổi giống như mấy ngày trước. Và cuối cùng thì mặt trời cũng đã lên, nắng cũng đã rõ ràng chiếu vô cái sân bằng đá của mình. Và hôm nay vui thiệt luôn á. Chắc có lẽ là do cái đôi dép có chữ Lucky và Happy này mà ông trời đã thấu hiểu lòng của Khoai, cho trời nắng và tan sương. Giờ mình lên xe thôi mọi người. Tạm biệt con chó này. Tạm biệt con. Rồi nó không nhìn mình luôn rồi. Trời, nãy anh ra nó quẩy đuôi, nó rớt cái đít luôn. Để coi con suối. Hôm nay mình đi trước nhà có cái suối nhỏ mà không có nhìn thấy được. Thấy nước không? Thấy chồng mèo à? Ê, chó ra kìa. Để kéo kia kìa xuống. Tạm biệt nó đây. Bye bye. Đó, nước trong mèo luôn thấy không? Thì mà hổm ra không nhìn thấy được cái gì hết. Đâu ngõ nữa là cũng có mà. Rồi cái nhà máy bự dữ rồi anh. Hổm ra là đi sương mù quá, mọi người đâu có nhìn thấy cái nhà máy này đâu. Hôm nay đi ngang mới thấy nè, nó chà bá lửa luôn nè. Cho nó khai thác đá quá. Quá trời bự luôn. Nhà máy xi măng. Hôm bữa là thấy kiểu miệng nó lùng đúng không? Hổm ra đi qua là cứ tưởng cái chỗ nhà máy đó là cái nhà kho thôi, thấy được cái kho phía trước thôi. Hôm nay là sương mù tan ra thì thấy được nguyên một cái nhà máy lớn. Có ai nghĩ đây chắc là không biết nữa, hay là nhà máy gì vậy ta? Mình thấy giống như nó chuẩn bị có cái xương nó phủ lại. Mấy bữa trước thì đi thì cái cảm giác giống như đi vô xứ sở thần tiên á. Cái gì cũng mờ ảo, đâu thấy rõ cảnh vật đâu. Ở người ta im ra phơi nắng này. Bữa giờ mới được phơi á. Dọc đường đi á, mọi người sẽ thấy nhà nào cũng phơi quần áo, phơi đồ hết trơn hết trọi. Tại vì mưa liên tiếp cả mấy bữa nay, 4-5 ngày hôm nay, nên là đồ đạc đâu có phơi được đâu. Hôm nay được bữa trời ráo ráo là bà con cô bác cùng nhau phơi đồ. Wow, cảnh phía trước mặt Khoai. Nhìn nguyên một cái đồi màu xanh lá cây luôn. Đẹp quá vậy. Sông nho quê. Xanh mướt luôn á. Wow. Ui sương kìa. Rồi xong luôn. Này ba lơ lửng luôn. Sao kỳ vậy? Đừng mà. Tôi quá ngán rồi. Ông mặt trời ơi, đừng mà đi. Đừng có sương như vậy mà. Khoai thấy có sự xuất hiện của những cái bà sương nữa rồi mọi người ơi. Trời ơi, đừng mà năn nỉ luôn á. Tại vì cái khung cảnh mà mình sắp chứng kiến ở trước mặt á, nó sẽ là một cái vực cao và nó rất nhiều cái thác nó đổ xuống cái vực sâu đó. Rồi mình từ xa mình phóng tầm mắt tới thì trời phải trong mình mới nhìn thấy cảnh được. Nhà này chắc có view xịn lắm á. Đây nè, một cái nhà có view xịn ở đây, nhà nào view cũng triệu đô hết. Quá đẹp, giữa mờ sương. Cũng đang phơi đồ luôn. Ở dưới này có cái homestay người ta đang xây. Tính ra homestay trong đây ở cũng thích quá ha. Xung quanh là đồi cỏ nè. Đẹp rồi luôn, hết thấy đường đi rồi. Sương trắng xóa rồi. Xong phim luôn. Rồi luôn. Cầu được ước thấy luôn. Sao hoài trời. Hay là này lên nó cao hơn nên là nó. Không sao mọi người, dù sao á thì Meghalaya cũng được mệnh danh là vùng đất của những cái thác nước và sương mù. Vậy nên là việc gặp sương mù, mưa hay là mây ở đây là quá bình thường. Và thác nước cũng vậy. Bị cái là thác nước á, thì nó hay bị mây mù che phủ.
hơn á, là đợt này Khoai đi vô trong cái vực á, thì Khoai cũng được đi ngang qua một vài con thác nhỏ nhỏ. Đi ngang qua nghe cái tiếng thác là Khoai bắt đầu lấy cái máy flycam bay lên để quay liền. Cái đoạn này là Khoai đang chạy này nha, nhưng mà qua cái cung đèo này là mọi người sẽ nhìn thấy có một con thác lấp ló phía sau cái hẻm vực nhỏ nhỏ kia. Con thác này chắc cái độ hoành tráng của nó khoảng bằng 1/10 cái thác mà Khoai đang đi tới thôi. Nhưng mà mình cứ ngắm trước đi, tại vì sợ mây mù về nhiều khi mình tới con thác lớn kia mình không ngắm được cái gì sao. Mà sở dĩ ở đây nhiều thác nước, nhiều mưa, nhiều mây, nhiều hang động, một phần đó là do địa hình ở đây mọi người. Nó là một cái mảng đứt gãy, nó trồi lên giữa một cái khu vực đồng bằng. Phía bắc á, là Ấn Độ, phía nam là Bangladesh. Còn cái khu Meghalaya này là nguyên một cái khối nó trồi lên cao khoảng 1.600-1.800 mét so với mực nước biển. Và cái khối trồi lên này nó sẽ chắn gió, nó sẽ tạo ra mưa khi mà cái gió mùa nó đi qua đây. Thành ra nó đón gió và nó tạo mưa rất nhiều ở vực giáp với lại biên giới Bangladesh, hình thành nên cái vùng mưa nhiều nhất thế giới. Khoai đang thấy một cái cổng chào, chắc là chỗ này mua vé vô. Mấy anh có giảm giá không chứ giờ mờ ịt vậy sao? Em coi cái gì anh? Welcome to Nokhalikai. Bán vé thiệt hả? Đâu? How much for ticket? 50 for one. Yes. Right now it's cloudy, so you'll have to be Yeah. better. It's okay. Maybe 1 hour. Depends. Yeah, depend weather. Yeah. Thank you. Are you Kashif people? Good play. Thank you so much. Anh nói là hôm nay mưa với mây quá mọi người nên là cân nhắc, nhưng mà thôi, lỡ tới rồi cứ vô. Cũng đâu còn lựa chọn khác đâu. Ở đây quá lâu rồi, quá nhiều ngày mình ở trong nhà ngắm sương rồi. Chắc người ta biết sương nên không ai đi á. Ôi à, không có khách du lịch luôn. Đấy là nãy đường đi vắng tanh, đâu có ai đi đâu. Không ai đi, không ai về. Bị kỳ trời. Ủa mà trong này cũng có nhà nữa ta? Thì cũng có khách, có người dân ở đây mà. Kìa có cái Year One Inn kìa. Ủa đi đường nào? Đường nào anh? Viewpoint đây hả? Phải này là cái viewpoint không? Chắc đó đó. Ở đây nó có ghi chỗ nè, khu ngắm cảnh. Thôi xuống đi chơi ngắm cho vui. Chắc ở đây quá. Anh cái anh bán vé anh cũng dễ thương mà, nói hôm nay mưa á, may quá trời đó. Có muốn đi thiệt không? Nhưng mà Khoai làm gì có sự lựa chọn đâu mọi người. Nếu mà mình lại ở đây mình chờ tới ngày nắng mình mới đi thì không biết chờ tới mấy ngày nữa, tại 3-4 ngày trôi qua rồi. Hôm nay mình đã vui mừng quá sớm. Có một khách du lịch vô chung với mình. Chào mừng quý khách đến với xứ sở sương mù. Chào mừng quý khách. Chắc mấy quý khách này cũng bất ngờ lắm. Vừa qua cái cổng chào thôi chúng ta đã đón được một màn sương dày đặc. Mời mọi người đi với Khoai, chúng ta sẽ cùng nhau đến cái chỗ ngắm cảnh nha. Ở phía trên này. Ồ, nhưng mà đứng ở đây có thể nghe được tiếng thác. Không, nhìn sâu xuống đã lắm kìa. Wow, thật là đẹp. Và có tiếng thác xa xăm. Và bầu trời trắng xóa trước mặt. Khung cảnh này giống như là Khoai đang ở trong giấc mơ của mình đó mọi người. Đó là sự thật đúng không? Một chuyến đi Ấn Độ, một chuyến đi tới xứ sở mù sương thật là thành công. Chúng ta đã có một tuần lễ đầy mưa, mây và sương mù. Nhưng không sao. Chúng ta đã đến ở đây một tuần rồi, thì chúng ta đợi thêm vài ngày nữa, có gì đâu. Mình sẽ đứng ở đây thêm 1 tiếng đồng hồ nữa. Nếu 1 tiếng sau mà sương không tan thì mình rời đi tiếp mọi người. Coi như ngày hôm nay là một trải nghiệm thú vị. Ngắm cảnh, nhưng mà không có cảnh thôi. Mất cái xe luôn. Không thấy gì nữa hết. Ở trong này là kiểu mất cái xe luôn á. Nãy là quay qua còn thấy cái xe, trong này là mất cái xe luôn. Quay đi quay lại hả, là lạc hồi nào không hay luôn. Giống như là mình đang ở trong một cái mê cung bằng sương mù mọi người. Thua rồi. Giờ anh đi lùi khoảng tầm 10 giây. Em coi bao nhiêu giây anh sẽ biến mất nha. 2-3 chạy.
Giờ thì mấy vị khách bắt đầu rời đi mọi người, tại người ta cũng không đợi được. Người ta tới, người ta đợi khoảng nửa tiếng cũng không thấy mây tan là người ta đi hết trơn à. Chắc là Khoai cũng phải đi thôi, chứ tình hình này đợi thì trông vô vọng quá. Có một điều rất là dễ thương ở Ấn Độ mà Khoai qua đây Khoai du lịch á, Khoai thấy là dù cho sương mù dày đặc vậy nha, không có thấy gì hết, nhưng mà bà con cô bác người Ấn Độ cũng rất là vui vẻ khi mà tới đây, và người ta vẫn chụp hình lại để làm kỷ niệm. Kiểu chụp lại để chứng minh là mình đã tới đây rồi. Cảnh có xấu xíu, có sương mù xíu cũng không sao. Cảm thấy cũng tích cực quá chừng. Ngồi đợi đâu đó tới trưa thì Khoai thấy là xe tới càng ngày càng đông, và nhiều khách tới đây cũng đứng đợi giống như Khoai khoảng tầm nửa tiếng, xong cái người ta cũng rời đi. Nhưng Khoai nghĩ là thôi, mình cũng đã cố gắng vì chỗ này nhiều rồi, tới lượt mình cũng phải rời đi thôi. Khoai nghĩ là Khoai sẽ để một cái đoạn clip ngắn hoặc là một cái tấm hình về thác này ở đây để bà con cô bác mình coi cho đỡ buồn nha. Đây là những cái hình mà khách du lịch người ta chụp được ở trên bản đồ Google Maps. Thì mọi người có thể xem là lúc mà nhiều mây thì thác nó đẹp ra sao, lúc mà trời trong thì thác nó đẹp ra sao. Mùa mưa thì sẽ nhiều nước, còn mùa khô thì sẽ ít nước. Và cái nước ở phía cuối con thác nó sẽ có một cái hồ nhỏ. Thì những cái lúc mà ít mưa thì nước nó sẽ trong xanh màu ngọc bích, đẹp lắm. Nhưng mà không sao, coi như là có một lý do để chúng ta quay trở lại nơi đây vào một ngày khác và ngắm nhìn con thác này một cách hùng vĩ nhất và đẹp nhất. Gần đây cũng có một con thác khác tên là thác Bảy Chị Em, thì cũng kiểu hùng vĩ tương tự như thác này. Giờ Khoai để một cái đoạn clip flycam cho mọi người coi chung với Khoai nha. Nó cũng hùng vĩ, nó cũng rất nhiều dòng thác nhỏ cùng đổ xuống một cái hẻm vực. Nhưng mà rất tiếc là Khoai cũng không coi được lần này vì trời mây nhiều quá. Nhưng bà con cô bác mình là coi qua màn hình vậy chứ là coi được nhiều hơn Khoai rồi đó. Khoai buồn quá chừng. Giờ mình sẽ cùng nhau đi qua một ngôi làng đặc biệt. Ngôi làng đó Khoai hay gọi là làng Huýt Sáo hay là gọi là làng hát á mọi người. Vì ở đây mọi người gọi nhau không phải bằng tên gọi bình thường, mà người ta sẽ cất tiếng hát hoặc là cất tiếng huýt sáo. Cách đây khoảng tầm 2 tiếng mấy lái xe, và đường đi vô trong đó cũng hơi hiểm trở và khó đi. Dọc đường đi mình sẽ tới một ngôi thác khác, một cái thác mang tên là thác Bảy Chị Em. Thì thác đó cũng hùng vĩ, không thua gì thác này đâu, nhưng mà Khoai cũng đang sợ là chắc là cũng mây mù sương mù nên cũng không hy vọng nhiều. Mình cứ đi, có gì thì mình ngắm cái đó, còn không có thôi cũng không sao. Chúc các vị khách ở đây may mắn và có thể nhìn thấy được thác sau khi mà mây tan. Và tiếp theo đây sẽ là một địa điểm giúp cho chuyến đi này của Khoai trở nên ý nghĩa. Không phải là một nơi có cảnh quá đẹp, nhưng mà ở đó có một trải nghiệm rất đặc biệt cùng với những người dân dễ thương lắm. Và Khoai nghĩ á, cái quãng đường mà 2-3 tiếng đồng hồ để một Khoai di chuyển tới đó, băng qua sương mù, băng qua những con dốc nguy hiểm, cũng xứng đáng. Nhưng mà cái phần này thì chắc là hẹn bà con cô bác mình ở trong tập sau. Tập sau sẽ đăng sớm lắm chứ không phải đợi lâu đâu, đăng gần để cô bác mình coi cho nhanh. Tại vì tập này toàn sương mù không, mình phải đăng tập kia sớm để mà bù lại. Giờ thì cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây, và hẹn gặp lại ở tập sau trên kênh Khoai Lang Thang tại ngôi làng gọi nhau bằng tiếng hát. Chừng radio Việt. Radio Việt.